Chưa bao giờ trong lịch sử, con người lại nhìn thấy cuộc sống của người khác nhiều đến như vậy. Chỉ cần lướt điện thoại vài phút, bạn đã có thể đi qua hàng chục cuộc đời. Người thì ăn tối trong nhà hàng sang trọng, người thì lái siêu xe, người thì tiêu tiền không cần nghĩ. Và rồi ở một nơi nào đó trên thế giới, có hàng triệu người cũng đang làm điều giống bạn. Nhìn, so sánh, im lặng. Có người nhìn thấy cuộc sống như vậy thì xa quá, mình không với được và tốt nhất không nên phấn đấu nữa. Và ở Trung Quốc, người ta không còn xem đó là chuyện bình thường. Họ không chỉ nhìn những video khoe giàu như một dạng giải trí, họ nhìn nó như một thứ có thể âm thầm thay đổi tâm lý của rất nhiều người. Một thứ tưởng chừng nhỏ nhưng nếu lan đủ rộng có thể khiến cả một thế hệ bắt đầu hoài nghi về cuộc sống của mình. Và thế là họ đã làm một điều mà nhiều người nghe xong cảm thấy sẽ rất khó tin. Cấm những người nổi tiếng, cấm giới diễn viên, cấm những nghệ sĩ khoe giàu ở trên mạng. Kìa, khoe giàu mà cũng bị cấm à? Người ta có tiền thì người ta khoe, có gì sai? Nhưng nếu bạn nghĩ đơn giản như vậy thì hơi thiếu rồi. Bởi vì ở Trung Quốc, chuyện này không chỉ là khoe cái túi xách, khoe cái đồng hồ, khoe cái siêu xe. Nó là một câu chuyện về tâm lý của một đất nước hơn 1,4 tỷ dân, về cách vận hành của cả mạng xã hội nữa. Giờ, hãy thử đặt mình vào một hoàn cảnh rất cụ thể. Bạn là một người trẻ sống ở Bắc Kinh hoặc Thượng Hải hoặc những thành phố lớn của Trung Quốc, khoảng 25 tuổi, đi làm văn phòng. Mỗi tháng kiếm được khoảng 7.000 đến 10.000 tệ, quy ra tiền Việt khoảng hơn 20 triệu. Làm việc khoảng 996, tức sáng 9 giờ vào làm, tối 9 giờ nghỉ, tuần làm 6 ngày như vậy. Cuộc sống không phải là khổ, nhưng chắc chắn cũng không thể là sướng. Giờ giả sử người đó muốn mua nhà, giá nhà ở các thành phố lớn của Trung Quốc, nhiều nơi lên đến hàng chục nghìn tệ mỗi mét vuông. Một căn hộ bình thường thôi, nhân lên là vài triệu tệ. Nếu không có gia đình hỗ trợ, mà kể cả có gia đình hỗ trợ thì với nhiều người cũng là bất khả thi. Trong một bối cảnh như vậy, người này mở điện thoại lên và họ nhìn thấy một KOL, một người nổi tiếng, một diễn viên, một ca sĩ, cũng chạc tuổi mình, quay video bước xuống từ một chiếc siêu xe, đeo đồng hồ giá cả tỷ đồng, nói chuyện rất đơn giản, nhẹ nhàng, ví dụ như thế này: tiền chỉ là con số, quan trọng là hãy tận hưởng cuộc sống. Bạn thử tưởng tượng cảm giác lúc đó của bạn, không phải là sự ngưỡng mộ, mà là một câu hỏi sẽ bật ra trong đầu. Mình đang làm cái gì thế này? Tại sao người ta lại giàu như vậy? Đây chính là điểm mấu chốt. Một video khoe giàu không chỉ là flex, nó tạo ra những sự so sánh. Mà so sánh thì gần như lúc nào cũng dẫn đến cảm xúc tiêu cực ở một phía. Nhất là việc giàu thì không phải ai cũng giàu được như vậy. Và khi hàng triệu người cùng cảm thấy như vậy, thì nó không còn là câu chuyện của một người nổi tiếng nào đó nữa, mà trở thành một vấn đề mà Trung Quốc cần phải kiểm soát. Và cần phải đặc biệt chú ý như thế này, cách Trung Quốc nhìn nhận vấn đề, họ không tập trung vào hành vi giàu. Tức là giàu mà im thì không sao, không ai cấm giàu cả, giàu thì càng tốt, ích nước lợi nhà. Họ tập trung vào hệ quả của việc thể hiện sự giàu có. Một người giàu mà sống kín đáo thì cũng chẳng ai quan tâm. Một người giàu mà ngày nào cũng quay video đập hộp hàng hiệu, khoe xe, khoe nhà, khoe tài khoản ngân hàng thì câu chuyện khác hẳn, mà có khi chưa chắc người kia đã giàu. Mạng xã hội thì luôn hướng đến cảm xúc của con người. Một nội dung càng gây cảm xúc mạnh thì càng dễ lây lan, càng có nhiều nút tim, càng có nhiều nút like và càng có nhiều nút share. Một video khoe giàu có thể đạt hàng triệu, thậm chí hàng chục triệu, hàng trăm triệu lượt xem. Nhưng trong số đó, không phải ai cũng thấy vui. Một phần nhỏ sẽ thấy thích, một phần thì thấy bình thường, nhưng phần lớn sẽ cảm thấy khó chịu, thậm chí là bức xúc. Chẳng thế mà trong những câu chuyện dân gian ngày xưa, người giàu lúc nào cũng bị coi là xấu. Và chính cái cảm xúc đó mới là thứ nguy hiểm. Nó không biến mất ngay sau khi xem video. Nó tích tụ, lan sang những nội dung khác. Nó tạo thành một tâm lý chung. Xã hội này đang không công bằng chăng? Khi tâm lý đó lan rộng thì mọi thứ bắt đầu vượt khỏi khả năng kiểm soát của mạng xã hội. Nó chạm vào đời sống bình thường. Nó đã bước ra khỏi màn hình của điện thoại và TV. Và từ đây chúng ta sẽ dẫn đến một câu chuyện khác. Ở Trung Quốc có một khái niệm rất nổi tiếng trong vài năm gần đây, gọi là thang ping, tức là nằm thẳng. Hiểu đơn giản là buông xuôi, không cố gắng nữa, cứ thế mà nằm thẳng thôi. Rất là tiêu cực, nhưng có lẽ nhiều người buộc phải tiêu cực như vậy thật. Khi một người trẻ cảm thấy dù mình có cố gắng như thế nào thì cũng không thể đạt được những thứ cơ bản như là nhà cửa, hôn nhân hay cuộc sống ổn định, thì họ bắt đầu đặt ra câu hỏi, thế thì mình cố gắng để làm gì? Trong khi đó trên mạng xã hội, họ lại nhìn thấy hình ảnh của những con người hoàn toàn trái ngược. Có người kiếm tiền cực nhanh, cực dễ, cuộc sống xa xỉ, tiền tiêu như nước không phải nghĩ. Và sự chênh lệch này tạo ra một khoảng cách rất lớn về nhận thức, về suy nghĩ. Khi khoảng cách đó vượt quá một mức nào đó thì nó không còn là động lực nữa, nó trở thành một sự từ bỏ. Giàu như người ta làm sao mình làm được. Người ta không còn muốn leo lên nữa mà chọn cách nằm xuống.
Đây chính là điều mà Trung Quốc lo nhất, không phải là những người nghèo mà là những người mất động lực. Một xã hội mà người trẻ không muốn làm việc nữa, không muốn tiêu tiền nữa, không muốn lập gia đình nữa, không muốn sinh con đẻ cái nữa, chẳng muốn làm gì, thì về lâu về dài sẽ gặp những vấn đề rất lớn. Kinh tế sẽ đi xuống và dân số thì sẽ giảm đi. Một mặt khác của câu chuyện này mà ít người để ý, đó là nguồn gốc của tiền. Ngành livestream ở Trung Quốc thường phát triển cực kỳ nhanh. Có những người chỉ cần ngồi trước camera vài tiếng là đã có thể bán hàng trị giá hàng chục triệu đô, nghe hơi giống Việt Nam thời kỳ nào đó. Nhưng đi cùng với câu chuyện này cũng là rất nhiều vấn đề. Có những KOL thổi phồng công dụng sản phẩm, bán hàng thì kém chất lượng, dùng đội ngũ seeding ảo để tạo cảm giác đông khách hoặc thậm chí là trốn thuế. Một trường hợp rất nổi tiếng đó là Via, từng được gọi là nữ hoàng livestream. Doanh thu của cô này thì rất là khổng lồ, nhưng sau đó bị phát hiện trốn thuế và phải nộp phạt đến hơn 1,3 tỷ nhân dân tệ. Khi một người như vậy khoe cuộc sống xa hoa thì thực chất họ đang vô tình quảng bá cho một mô hình kiếm tiền mà lại không minh bạch ở đây. Người xem không nhìn thấy phần phía sau, họ chỉ nhìn thấy kết quả và họ có thể nghĩ rằng đó là con đường đáng để học theo. Ở Việt Nam cũng vậy thôi, ở Việt Nam cũng có rất nhiều những tấm gương như vậy. Về số phận của cô này, thì cô này đã bị yêu cầu nộp phạt khoảng 1,34 tỷ nhân dân tệ, tương ứng với hơn 200 triệu đô, bao gồm tiền thuế, phí nộp chậm và tiền phạt. Vụ việc này đã gây chấn động giới livestream bởi số tiền phạt kỷ lục chưa từng có. Giới chức Trung Quốc thì cho biết cô này sẽ không bị truy cứu trách nhiệm hình sự nếu nộp đủ số tiền phạt trong thời gian quy định. Đây là câu chuyện của vài năm trước. Ngược lại, cơ quan thuế sẽ chuyển hồ sơ sang công an để xử lý theo pháp luật. Nếu mà nhìn rộng hơn thì bạn sẽ thấy một sự thay đổi rất lớn trong mạng xã hội hiện nay. Ngày xưa thì muốn ảnh hưởng đến hàng triệu người, cần phải có một tờ báo, một kênh truyền hình hoặc ít nhất là một tổ chức lớn hoặc phải chi rất nhiều tiền. Bây giờ chỉ cần một chiếc điện thoại, một tài khoản mạng xã hội thì bạn có thể làm được điều đó. Một người nổi tiếng có vài triệu người theo dõi có thể đăng một video tiếp cận hàng chục triệu người trong vài giờ. Mức độ ảnh hưởng như vậy nếu so với trước đây tương đương với một đài truyền hình quốc gia. Và khi quyền lực truyền thông phân tán như vậy thì câu hỏi được đặt ra là ai sẽ kiểm soát nó? Ai sẽ kiểm soát những người kia nếu những người kia lan truyền những câu chuyện không hay? Ở Trung Quốc câu trả lời rất rõ ràng, không thể để điều đó nằm ngoài hệ thống quản lý. Vì vậy họ đưa ra một nguyên tắc, nếu bạn có ảnh hưởng lớn, bạn phải tuân theo những chuẩn mực nhất định. Việc cấm khoe giàu không phải là một quy định riêng lẻ, nó nằm trong một hệ thống lớn hơn nhằm định hình lại vai trò của những người nổi tiếng ở trong xã hội, không chỉ là trên mạng xã hội đâu, mà còn cả ngoài đời nữa. Thêm một ví dụ nữa đó là Hoàng Hồng Qua Sinh, một streamer từng rất nổi tiếng với hình ảnh của một phú nhị đại. Nội dung của cái anh này thì xoay quanh việc khoe cuộc sống xa xỉ, từ quần áo hàng hiệu, đồng hồ đắt tiền cho đến xe sang. Anh này thì nói rằng mình không bao giờ ra ngoài đường khi chưa mặc đồ và đeo trang sức nếu mà quy ra tiền Việt khoảng 35 tỷ đồng ở trên người. Anh này luôn có 8 nhân viên hộ tống, trong đó có 4 vệ sĩ luôn theo sát để bảo vệ mình và sở hữu ít nhất là 7 bất động sản trong những khu dân cư cao cấp ở Bắc Kinh. Tổng giá trị của khối tài sản là hàng trăm triệu đô la Mỹ. Anh ta có hàng triệu người theo dõi và nội dung thì luôn thu hút lượng tương tác rất lớn. Nhưng rồi một ngày, các tài khoản của anh ta bị khóa và nội dung bị gỡ bỏ. Có lẽ ai cũng hiểu điều gì đã xảy ra. Lý do không phải là phạm tội gì đó, mà là hình ảnh của anh ta xây dựng được coi là lệch chuẩn, tạo ra những giá trị không phù hợp với định hướng xã hội. Điều này cho thấy một thông điệp rất cụ thể, không phải cứ nổi tiếng là muốn làm gì cũng được. Tổng kết lại, việc cấm khoe giàu không phải là để dạy một môn đạo đức hoặc giáo dục công dân. Nó là để giảm bớt sự so sánh trong xã hội, hạn chế cảm xúc tiêu cực lan rộng, giữ cho những người trẻ không rơi vào trạng thái buông xuôi và đồng thời kiểm soát những hoạt động kinh tế không minh bạch. Tất cả những điều đó đều hướng đến một mục tiêu chung của Trung Quốc, đó là ổn định. Một xã hội ổn định không phải là một xã hội không có người giàu, mà là một xã hội mà sự chênh lệch giàu nghèo không bị phóng đại đến mức gây ra những phản ứng dây chuyền tâm lý. Trung Quốc không cấm người giàu, họ khuyến khích người giàu. Họ chỉ cấm cách mà sự giàu có được thể hiện khi nó tạo ra tác động tiêu cực lên xã hội. Trong thời đại của mạng xã hội, thứ lan nhanh nhất không phải là tiền, mà đó là cảm xúc. Một video có thể khiến hàng triệu người cười, nhưng cũng có thể khiến hàng chục triệu người cảm thấy mình đang thua cuộc và không muốn phấn đấu nữa. Và khi quá nhiều người cùng cảm thấy như vậy, thì vấn đề không còn nằm trên màn hình của cái điện thoại nữa. Nó đã trở thành vấn đề của cuộc sống thường nhật. Đó là lý do vì sao một hành động tưởng như rất cá nhân, khoe giàu, lại trở thành một thứ mà Trung Quốc phải ra tay kiểm soát. Còn bạn, bạn nghĩ sao? Liệu Việt Nam có nên cấm cái việc này hay không? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi video này. Nếu cảm thấy thú vị, hãy nhấn nút like và đăng ký kênh. Giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.